Cay nhìn mẹ chưa? Cay nhìn mẹ như là lạ mà. Xong chưa? Rồi. Xong rồi đó. Hết. Hết rồi. Đóng lại. Đóng lại, đóng lại. Rồi. Hai đứa đi lên ghế đây ngồi. Để mẹ lên tầng mẹ phơi thì mẹ xuống nhá. Có ít của nó mẹ phơi tí mẹ xuống. Đây. Cá rồi. Cá em ngồi đây thôi. Cá. Đấy, mẹ lên ngồi. Ngồi đây đợi mẹ nhá. Rồi, hai đứa ngồi đây đợi mẹ phơi tí mẹ xuống.
ấm hết rồi đấy. Ừ. Con với Taka giặt à? Giặt chứ mà mẹ mới phơi được vài cái quần áo đã giặt rồi, làm sao mà sạch được, đi hỏng mai ra giặt lại. Vừa mới đi qua được mấy cái quần áo mà trời giặt được một chậu rồi. Mẹ bảo là ngồi đợi mẹ mà. Mà góc bông đang sạch con giặt làm gì? Ừ. Đây, bây giờ nhìn cái cửa ấm ấm từ đây để mẹ giặt lại cho nhá. Giặt lại nhá. Mang đây. Nào, các ca đứng tránh nào. Mẹ giặt lại cho. Này, ấm hết rồi này. Giặt chứ mà mẹ mới phơi được vài cái quần áo xuống là đã xong rồi. Ừ. Đây là búp bê của ai nhỉ? Của ai? Của em, còn phí mẹ là của Kaka này. Cho đây giặt nhá. Kaka đi ra ngoài đi. Nào, Kaka đứng tránh. Con. Mày chưa có nước giặt, đi ra ngoài. Nào. Hai đứa. Ồ, còn cứ bốc không tao tung ạ. Ra ngoài Can. Rồi. Hãy cho nước giặt vào. Đóng vào. Đấy. Đây. Đó, con đang quay đó. Không, bé ơi đừng có đổ vào. Không nó lại tắt mất cái máy giặt của mẹ lên giờ. Này, cái xe này. Này, ra đây.